between the wheelbase and the width. As we come around, the design is courageous, it's aggressive. You can tell some of the styling cues that we could see when it was covered in that distinct black, red and white camouflage, now fully unveiled though, very much sportiness all around. You've got the 19-inch wheels. This particular car, by the way, is the GR Supra A90 edition, only 90 of which are going to be made in the matte storm paintwork out of the already exclusive 900 club, the first 900 Supras delivered to the European market in the first year of build. It's a 2020 model, and as we come back around towards the front, you can see that extended long front bonnet, some of the styling cues that have come from the previous generations over the years, harking all the way back to the Toyota 2000 GT, which really started this form factor off. Now, it's a project that's been developed in partnership with BMW, so you have the 3-litre inline-6 turbocharged engine making 340 horsepower, 500 newton meters. You've got an 8-speed automatic gearbox, but the design is where this car really comes into its own. Signature features like the double bubble that you have up on the roof, the headlights that wrap right around towards the front nose cone, very reminiscent of the Toyota FT1 concept that we saw about 4 or 5 years ago now, that really introduced the idea for where this car is going to go with its quite pointed front nose. You can see the openings, aggressive styling again, but all for cooling towards the engine. In fact, the styling all around the car is really quite aggressive. Let's come and have a quick look at the interior as well, where you've got that swoop, which is about bắn game này gần để mày biết bắn nó hay cái nào. but the bonnet looking like it positions leaning over towards the front, poised with intent. Then on the inside, you've got digital displays. This particular car, as the launch edition, has red for the driver zone and black areas for the passenger, just to make it really driver focused. You've seen the digital needle sweep. We'll come back and have a proper look at all of the screens as well very shortly. But you have your infotainment system there in the center as well. I really like the red and black. In fact, I think this interior specification, this whole specification for the A90 edition is the way to go if you get that opportunity. There's a lot of luggage space in the rear, of course, strictly a 2-seater, where the Z4, the sister car, is the roadster only. This car is available just as the coupe. And then at the back, you have that prominent ducktail spoiler. Down towards the lower section, those large exhaust tailpipes with the aggressive design to the diffuser. So, this is really a good-looking car. But let's get into things now in more detail. Up to this point, the car has been named the A90 Supra, which followed the lineage of the A40, the A60, A70, and the most well-known of all, the A80, that was in production until 2002 and made particularly famous in the Fast and the Furious movie franchise. For now, though, we have a new name, and this is actually really quite interesting. So the car has been launched as the Toyota GR Supra. GR for Gazoo Racing, Toyota's motorsport division, of course responsible for success at the Le Mans 24 Hours, for their rallying activities, and many other motorsport championships and events. And this car is going to go on to be taking part in different race series like the Japanese Super GT. They'll be racing in the US. They've been taking part at events at the Nürburgring too, where a lot of development of this car was done. But where that has all come from is that this is the first of a number of future models to come directly from GR, to be developed by their motorsport division, even though we're talking about the car that is built for the road. So it is the GR Supra. The A90 name no longer, of course, literally exists, although this being the A90 edition celebrates that early development work. It's been quite a long lead time until the arrival of the car. We've been having teasers almost, I think, for over a decade now, but this is the very final one, the production specification for the new GR Supra. To come in closer then to parts of the designs, there are a few things you will notice immediately. For example, the headlights with their 6 lenses. We'll look at those in a second. You also have the gloss black A-pillars, which just differentiate and again add some sportiness to the car. You have all of these lines, for example here, that accentuate the height and width of the rear arches all the way round to the lip spoiler at the very back. But let's start, I think, in detail from the very front and come down towards the nose cone, which is really very pointed, and perhaps the camouflage here some of these lines, the sharpness of the lines, but it comes down towards the front where of course it has to wear a number plate, and flanked either side by the headlights with the running light that comes in, strikes in within. Around the outside of those you have the
Again, just showing the width of the car, because it's really built from the start as a sports car, which means it is lightweight, it is wide, it has a short wheelbase, it's designed to be fun to drive, and you can see also that with the styling. So you come down towards the bottom, lots of openings through the radiators, the cooling, the sharpness of those add-ons. Không, bể cái phổi luôn. The turn signals, the daytime running lights down at the bottom, and you also have those red touches that you can find on the inside. And this particular specification in the Storm Grey, with those red accents, for example, the red brake calipers, and the red trim to the interior, is a very, very, very nice contrast. I like that a lot. And of course, the Toyota badge worn there at the very front, and we will pop open the bonnet shortly. But just to come back, those front flanks are widened by the use of that styling cue towards the rear. Not necessarily functional. It might be nice to see that as an outlet for air cooling, but we'll forgive that for the moment. And then coming down, you've got some shaped side skirts as well, enhancing the aggression down towards those rear arches, which if we just take a look at that view, you can see how this translates to a racing car, how it's going to be made even wider, and how you'll get aero benefits as Vừa lâu dữ ra. Sorry. Tin nhắn là cũ á. Chết rồi. Oh my god, I'm so tired. Họ này tôi bắn cẩn thận hơn, tôi bắn giận, tôi bắn Từ từ game đầu đó vậy anh. thì đang lên sóng mà lên sóng. Số. Đâu?
Xuống đây, nhảy đi, camera pha. Nhảy. Đi đâu? Nhảy, tan. Huy chưa vô mà. Rồi, hay chưa vô, quên. Nhé thanh niên này. Đâu, tôi hay vô rồi. Xuống đây ba người lia nha. Đây nhẹ tôi nói nè. Vì đồng thấy em trực tiếp chết mà quá trời cũng bồ là phút. Sao vậy không? Bây giờ nó ông nó đồng quá. Ô tôi đã dùng cốc rồi, tôi vô tìm trong tìm chỗ giờ. Ồ ở bên kia có hai thằng. Thấy ba điểm chạy vô ta rồi. Đi con. Ồ bắn nó bắn Chờ thấy là ba xíu. Không có súng. Chơi đủ con mẹ đó. Chạy cái sao nằm lộn chạy luôn. Chạy vô nhà nha. Tự xử đi, tiếng pháo nổi gì. Trời nấu rồi tí ra đây tí. Ồ tiếng lâu rồi. Ôi tiếng xa quá tiếng ơi. Em có súng đâu. Nó dí bắn vào cái máu mà. Đi theo anh ba. Cái máu em nó dí mà. Rồi mà chết thì tiếng bắn đi. Đó. Dí em. Chết anh. Ơi còn sống. Coi nó ra 2-3 thằng nên nó giết anh ba giờ. Giết bạn nó. Ở trong đây nè. Trong nhà này nè, trong nhà ba đang ngồi nè. Bên đây cứu chứ. Ôi má không. Cái súng không. Ao đi ấy ao đi. Phèo quá thì ơi. Ao miếng này quá đi bắn được. Mới update lại mà. Chi vậy anh Hy? Ông lũ tôi game đó hơi nhiều rồi đó. Thôi. Khi em chơi game ba tụi mình là sao không chơi chung với em, có chơi game được mà chung với em. Ba đứa chơi đúng sợ luôn, sợ lắm thiệt á, sợ lắm. Vui lắm thiệt, vui lắm ơi. Chơi giống như game bây giờ chơi gì đẹp hay chơi gì mà hôm nay không sợ hay lắm. Cái này chơi là anh là anh gì The Forest á, coi thử cái review đó được. Hay vui lắm. Ba đi nhà nó là đi vô hang đi kiếm đồ đi boss cứu đi vui đây đi chơi gì với đáng là chơi cái này bắn hoài bắn là cũng chết thôi. Bắn không chết là tại vì bắn dở, bắn chưa đủ chết. Em nói là bắn cái game này cũng vậy thôi không phải đi thanh săn thú chặt cây rồi vui nhà xây nhà. Tụi mấy cái game đó chắc ngày mày chơi trong đó ngày luôn á. Đó cái vui không đi về rồi đi kiếm áo mà
tiếng có rồi cái điều Hay vô chưa? chỉ cần đọc đội cho tí tí. Đi ở đây đi. Tiếng cần anh Tới em đây là nhảy được nè Tiến, tới đây nhảy nè. vậy sao vậy? Xuống, lượn lên lượn xuống á. Rộng quá. Đông quá cô ơi. Tụ bút kem đông đông. Ra chỗ nào đông, không chỗ nào đông hơn bút kem nữa đâu. Ồ hồi lúc này là em ăn thằng là xuống. Ba chơi game này hả? Mấy ngàn giờ rồi, ba chỉ một lần, đúng một lần duy nhất. Nhảy xuống bot game không có ai à. Cho tiếng rồi ai cứu tiếng đây? Cái chỗ mà khó khó giết người không ơi. Rồi không có súng. Tù má nó bắn tao đéo còn cái gì. Ở trong nhà. Cái này của em. Cái này của em. Ấy ngoài đấy không sao. Không sao. Mời cứu đi tiếng đi. Em cầm nhà đi. Ôi ơi. Má giật quá. Em bắn chơi kìa. Ồ cho tiếng rồi. Trời đâu. Ồ tao nóc 3 thằng này. Thôi. Đừng để thôi. Ngộng tiếng. Đẹp Ngầu không? như vậy. Hãng luôn đi như vậy. 60 đô. Bữa sếp đang cầm. Nó làm lại cái mà 416 yếu quá lên. Xuống trong game chạy thử coi bắn được dán được. Sẵn sàng rồi đấy. Là chưa mà hay chưa vô. Cho vô mượn thử cái đồ nó mượn thử. Để coi để tao biết lẹ bắn.
Che quán vợ. Bà coi cái gì mà tập cái này mà đứng sủ gì thì coi chưa. Vai nan. Khúc này luôn này nha. Tiếng bắn không phải ghìm cái tâm xuống. Ghìm con chuột xuống. Có đồ chuột đâu gì. Cái gì? Cái đồ lót chuột đâu kìa. Cái này của em nhích lên cả để nó bắn lên trời. Thật du lịch. Đúng không? Cái đồ lót chuột đâu kìa. Phúc nói hay lắm. Cái gì nghe. Cầm lót chuột của ta đi rồi kìa gì. Rồi. 2 team, 3 team. Bao nhảy khu này đi. Đâu Hy? Ôi, bên đây là an toàn. Đây là an toàn cho team. Rồi, đẹp. Mọi người xuống lắm. Nó nhà này nè. Luôn nó cầm F12K nó hợp trong đầu em. Còn mẹ đó, thôi, còn má bực bội quá. Anh bắn tiếp thì buồn ngủ quá, ngủ. Nãy em bắn lâu quá. Biết dần đây đời nhiều xét. Biết em đây là phần ngoài như mặt phần dạ